rất là may mắn là hôm nay tóm được bà Thành. Tư liệu về cái con đường Thích Nhất Hạnh ở giữa New York á, thì phải nói đó là cái sự khám phá, tìm tòi và hết lòng của anh Thành ở bên Mỹ. Cũng nhân duyên rất là may mắn là anh Thành ở bên đó. Cái sự kiện mà đặt tên á, mà nhiều người biết đấy, thì hôm nay anh Thành, đạo diễn quay phim về cái phim này, có tân dựng. Thành ra là tôi rất là muốn là chính anh Thành phải chia sẻ lại cái quá trình để đặt được cái tên đường ở ngay thành phố New York ấy, không đơn giản, để cho mọi người thấy là tấm lòng của những người gọi là đã từng biết đến thiền sư Thích Nhất Hạnh, hoặc là đã từng nếm được những cái pháp môn mà họ thực tập, họ trân quý thiền sư như thế nào, và họ đã bỏ rất là nhiều công sức và tâm huyết để có được cái con đường đó, chứ không phải bên lòng mang. Thành ra rất muốn anh Thành chia sẻ. 11 tháng 4 của năm 2025 là có một cái lễ đặt tên đường của sư ông Thích Nhất Hạnh ở thành phố New York. Thế thì một cái buổi lễ nó ngắn gọn nhưng mà nó lại mang một cái dấu ấn rất là đậm nét, kể cả về người dân Mỹ lẫn những cái người Việt. Sau cái buổi đấy về thì tự nhiên có một hôm tôi ngồi tôi mới nghĩ, tôi bảo ủa, nhưng mà cái tận cùng của cái việc đặt tên đường này là do ai? Khi biết thông tin ngay giữa thành phố New York, người Mỹ đã đặt tên đường 109 là đường Thích Nhất Hạnh, chúng tôi ở Việt Nam khá thắc mắc và tò mò. Chúng tôi muốn tìm hiểu xuất xứ từ đâu mà chính quyền thành phố New York lại cho con đường đó để đặt tên đường Thích Nhất Hạnh. Tên đường thông thường là để ghi công lâu dài đối với những người có công đóng góp lớn cho một dân tộc, một đất nước trong các lĩnh vực đấu tranh dựng nước, giữ nước, là những người có ảnh hưởng sâu rộng về văn hóa, khoa học, nghệ thuật, giáo dục, vân vân. Vì vậy, việc đặt tên đường của một thành phố, một đất nước thường phải thông qua rất nhiều khâu tuyển chọn với một quy trình chặt chẽ và thận trọng. Một nhà sư Việt Nam được vinh danh, được chọn để đặt tên đường giữa thành phố New York quả là thú vị. Xuất phát không phải từ tăng đoàn làm mai của thầy Thích Nhất Hạnh, mà là từ 3 người Mỹ này. Hành trình của họ kéo dài suốt gần 4 năm với nhiều công sức và thời gian. There are so many incredible things that were happening in cosmos, synchronicities for this whole project. And you know, like three people, everybody totally from different parts of the world, from different backgrounds, whatever. And we all felt and did something beautiful together without, I've never talked with Mr. Morris, but I heard a lot about you, of course. And Christina and I, when we were put together, I don't know if you mentioned it, by Greg Snyder so Greg Snyder, the head of the Department of Buddhism at Union Theological Seminary, and specifically for the program of Engaged Buddhism named after Thich Nhat Hanh, he put us together, and that's a whole other beautiful story. So immediately I called Christina, and in where she was, it was in Sudan, it was 2 a.m. And I felt like we were sisters that were separated at birth. Just like Mr. Morris said, I felt such kind of a kinship and each other's spirit. So, you know, in big different parts of the world, and we worked on it together, and it was really beautiful. Ngoài cái cô Leora ra thì có một cái cô nữa. Thì cô này hôm ngồi nói chuyện Dĩnh Hương thì Dĩnh Hương bảo là tôi cũng phải tìm cách để viết một cái thư cảm ơn cho cái cô này. Thì cái cô Leora này, cô bảo cô này tìm tương đối khó, bởi vì cô ấy hoạt động, cô là người hoạt động của một cái tổ chức phi chính phủ, và cô cũng kiểu như là đi làm nhân đạo nhiều. Và khi mình đề cập đến nghề nghiệp ấy, cô đều không muốn nói. May mắn sao kết nối được,
là cái nhân duyên. Và hẹn trò chuyện các thứ thì là cô ấy đồng ý. Mình nói đến việc là rất là muốn xem là cái nguyên nhân, cái lý do gì mà lại có một cái nhóm người có một cái nhiệt tình như thế, và cô ấy đồng ý. You wanted to know how I was motivated to help start this initiative. Sometime, probably a few years, that I had been listening to a lot of the audiobooks of Thich Nhat Hanh's works, and I learned a lot, and I was very much struck by so many things. I mean, that would be a separate conversation. So when it happened that he died in January of 2022, I was really surprised by how sad I was, how sad it made me. Even though we know, you know, in the tradition and so on, that it's a kind of a transformation and all of these things. But it still felt like a very terrible loss for the world, really, for the world, not... because I think he was a very special person, and there are not very many people like him, although we all have the potential to rise to those kinds of heights. About that time that I was reading Fragrant Palm Leaves, which is his autobiographical journal that includes the time that he was in America and specifically in New York. And when I came across the passage that he had lived on this street in New York City, and he had put very specifically the address in the book. He had listed it. And I remember thinking, oh, it's so nearby because I come all the time to New York and I can go there and I can see it. And I think already at that time I thought it would be nice to have a plaque there to remember him. So I did come. I came to this street in March of 2022 and I looked around and I found the building, which is just over there. And I thought, okay, I would like to do this. So I tried to get in touch with the owners of the building, and I was offering to pay for a plaque or some kind of memorial, like a little plaque that could note that he had lived there. Unfortunately, I never received a reply, and I was really sort of sorry that there was no way to make this happen, and I couldn't really understand why you wouldn't want to have that on your building, it would seem to me. So I was telling a very good friend of mine, and she then mentioned to me that there was a person she had read about in the New York Times who had been very successful with a number of street namings. And so she sent me the New York Times article, and I joked with her. I said, if they won't let us put a plaque on the building, we will make sure that the whole street is named after him. And it was a kind of I wasn't so sure it could happen, but I thought, well, that would be even better than having a plaque on the building, is to have the street named after him. And so I reached out to Mr. Morris. I felt that I wanted his presence in the street to be remembered, and also as a kind of a way to let people know that there's another way to live. Và hẹn đến đúng cái chân cột của cái tên đường đấy. Tôi nhớ hôm đó chủ nhật anh gọi là anh nói là 2 giờ chiều. Đúng rồi. Đúng không? Bà có bảo là khi đưa ra thành phố phải đến 2 năm mới tập hợp được tất cả các cái, bởi vì họp hội đồng nhân dân mà, thì kiểu như hội đồng nhân dân của mình là nay thì ông này đi họp, mai thì ông kia bận, và chờ đợi trong 2 năm. Và sau đó thì cô có gửi cho tôi một cái list là trong cái cuộc họp nó online đấy có rất nhiều người phát biểu, và các vị đấy tập hợp được tất cả những cái người mà đã từng theo pháp môn của sư ông, họ bày tỏ và chiếu lên trong cái buổi thuyết trình đấy. Từ những chỗ người ta hoài nghi, người ta tưởng là có mang một cái gì đấy, và người ta ấy xong thì họ tập hợp và họ bỏ phiếu đồng ý hết. Đấy. So like that street name has all the punctuation. That was very important. Luckily, it was not. We did not have to struggle over that. But from the beginning, in all the materials that we used, I
was very, careful to make sure that it was correctly done, because that I think is very, very important, and it's also a chance for people to learn, and so. I'm glad that they were able to accommodate that, and they never, when they were making the actual sign, they never, nobody ever said we can't do it. But all our materials from the very beginning had that. Đấy là một nhân vật thứ hai, và còn một cái nhân vật thứ ba cũng đặc biệt là vì ông ta là người tương đối có tiếng nói ở New York, mà ông ấy đã là người đứng ra kiểu như là đặt tên đường cho rất nhiều, rất có tín nhiệm và có tiếng nói trong cái hội đồng đấy. Đấy. Thì đưa ra là mọi người đều đồng ý hết. Đồng ý. Hay. Nó có những cái luật của nó. Thế nhưng mà may mắn là người Mỹ họ biết được, đồng ý đặt cái tên đường cho sư ông ở đấy, thì đấy là một cái mà tôi cho rằng tuyệt vời. Nó ghi một cái dấu ấn của một thiền sư. Đúng rồi. Người Việt Nam mà ngay thành phố New York. Ngay thành phố New York. It's not just that I agreed. I felt it was appropriate. What is a street naming? A street naming is a tangible recognition by the community and the municipality. It's a tangible representation of the community's respect for the contributions of that person and or entity that was connected to this place, so that when the community members, and in particular the young people, and they walk on this block and this corner and they walk and they see the sign, think about it. They go, wow, this great person walked on this sidewalk. I'm walking in their footsteps. They were here. Greatness. We're walking in the footsteps of greatness. And that's inspiring. And I believe in being inspired by real people. Sau này có những cái tình tiết, ví dụ như bà kể hồi đó là hai bà đấy kết hợp với nhau làm những cái tờ phiếu đó, đứng ở góc đường để vận động xin chữ ký. Bởi vì họ bảo là phải đạt được bao nhiêu chữ ký ở trong cái quãng cái con đường đấy của những người dân đấy. Ghê quá, dễ sợ. Rồi cái tòa nhà đấy, chứ không phải là đặt cái xong đúng là có, chứ không phải chính quyền muốn là được. Đúng rồi. Chọn người dân cũng may á, tại như đó phải biết, phải hiểu về sao hiểu. người ta mới chấp nhận. Rồi họ thấy xứng đáng hay không. Đúng không? Đấy. Thành thử ra không phải như một cách đơn thuần là cứ thích là đấy, là họ phải và các bà phải tập hợp được tất cả những cái đấy, sau đó mang trình lên thì người ta nhìn thấy hội đủ tất cả, người dân đồng ý, dân phố đồng ý, rồi con đường ấy, thì mới có được một cái, không phải đơn giản, đúng không? Không phải thích là đặt. Hay ghê. It took me a little while to get things started. Mr. Morris had given me terrific advice, and I had started to try to reach out to people who might be interested in supporting this. And I think Leora, who you met, Professor Snyder from Union Theological, was the first to... I reached out to him because of the Thich Nhat Hanh program there, so I thought perhaps he might be willing to help or link me maybe with other people. And in fact he did, and Leora turned out to be really very instrumental to help advance this. And in the meantime, I was consulting Mr. Morris for advice on how does one go about doing this and so on. And so you need to have original signatures. You cannot have someone sign electronically. And this was something that a lot of people didn't really believe. They said, well, just send me a link and I'll do it. And I said, no, you have to mail it in, and so people, it's an extra step. So as Mr. Morrison suggested, we just came to the street corner one day, Leora and I, and in the space really of a few hours only, we were able to very easily get over 100
signatures just really in one day. I don't remember, might have been on that side of the street and she was on this side of the street, so anybody who came up and down, we would ask them if they were residents of the neighborhood, because the people who sign the petition have to be residents of that community board. And what was beautiful was that many people knew who he was, and they were very happy to sign the petition. Other people didn't know who he was, but when we gave them a little bit of information, they were very interested, and they also signed. Really, a couple of people, they either said things like, "I don't live in the neighborhood," in which case their signatures wouldn't have been valid, or some people are just nervous about signing, but they were very, very few people. And so it was a very, very smooth process. And I brought this to show you. I had brought this with me on that day, and I handed out a few copies to give to people who were interested in learning more, or who I felt in some cases were particularly suffering and could benefit from reading some of the work. Phải bỏ công bỏ sức Đấy vào giữa thành phố New York mà bà phải bỏ đi ra đứng ngã tư đường để đi phát, rồi đi lấy từng ý kiến của mọi lấy người. tờ rơi đó, phát tờ rơi. Phải có một cái tấm lòng yêu quý, trân quý thiền sư Thích Nhất Hạnh tới mức này. Cái pháp môn của sư ông nó tác động đến cái pháp môn, trân trọng pháp môn. Pháp môn đó đã đem lại cho họ rất là nhiều lợi lạc, thì họ mới có thể như. When we collected the signatures, and I actually brought the pages to show you. So some people knew about him from his books, but some people never heard about him. But we had that page that I showed you, and they said, "This person lived here? This person lived here? Wow, thank you for doing this." So that's exactly relating to what you said. But I have the signatures, but it's kind of confidential. But you can just see, maybe the two of us can kind of hold it or something to show that. Nhưng mà những người này phải là những người đề xuất bằng cái tên đường đó. Đúng rồi. Người đề xuất, còn làng những không người biết. làng Tất nhiên làng không biết, Không làng biết. không can thiệp vô gì hết. Không can thiệp. cái yêu cầu của bên này á là phải có thân nhân đồng ý Của bên chính quyền này. bên chính quyền đó, Ồ. chứ không thì rất sau này nó kiện tụng thì sao. Người duy nhất là chị Ánh Hương. Đấy, Cháu của sư là ông. cháu của sư ông. Cháu sư ông. Tuyệt vời. Chứ bên này xem nhiều khi lại cứ tưởng là làng Mai xin. Thực ra đúng là cái hữu xạ tự nhiên hương ấy, làng Mai không cần làm gì cả. Hay đấy. Và một cái may mắn nữa là cái bà này mà cũng lại học ở chính cái trường của sư ông ngày xưa. Cái trường Columbia. Đúng rồi. Đấy, bà học ở đấy. Thành thử ra bà ấy lần mò và bà tìm hiểu. Đấy, và tôi có đi cùng với bà vào một cái thư viện. Rồi bà bắt đầu bà đi lục các thứ thì bà tìm lại được cái cuốn sách ngày xưa bà ấy. Cái bà đấy bà dẫn vào cái trường ngày xưa bà học ở đấy, rồi cái lễ tốt nghiệp ở cái nhà thờ đấy, rồi bà vào cái thư viện đấy thì cũng đã là may lắm rồi. Còn cái cô kia kìa là cô bảo thôi tôi làm xong cái bổn phận của tôi rồi, thành thử ra cũng không nên thêm nữa. Hay quá. Đấy. Tức là những người thực sự Rất kín đáo mà không tâm phụng sự không, đấy. không phải là phô trương hay cái Phô gì. trương. Và cũng không khoe là tôi đã làm được cái này, tôi làm cái kia. Mà đấy là mình lục ra đấy chứ không phải là người ta bảo là xưng danh là tôi. Đấy. Một cái may mắn, nhưng mà thực sự là một cái công trình của anh Thành ấy. Rất là biết ơn Thành, mà anh Thành cũng may là gặp được. Cái đấy là cái duyên đấy. Duyên. Thành ra cứ nói là sư ông dẫn thật đấy. Và tôi còn nhớ nhất một cái câu mà mình lại cảm động. Là khi chia sẻ với cái bà Liêu La đó, cái bà mà là người ở trong tiếp hiện này, bà có nói là thực ra tất cả mọi cái tên đường đặt cho mỗi cá nhân thì là đấy là vinh danh cho cái cá nhân đấy. Nhưng trong trường hợp này thì lại ngược lại, là khi đặt tên đường cho thầy Thích Nhất Hạnh thì lại là vinh danh cho người Mỹ, thành phố New York. The first meeting, which is in the transportation committee of the
community board for the Upper West Side. So at the end, when it was unanimously approved, the chairman of the committee said, most often we name a street to elevate a person. And in this time, we name a street so the person elevates us. So, and already people tell me, all kinds of people from all different, oh, we walked by and we saw Thich Nhat Hanh, and it's, you know. I'm Sean Abreu, the council member for this district, where Thich Nhat Hanh visited to teach, speak, and meditate. He joined us at Riverside Church and Union Theological Seminary and walked with us in Central Park. There's no better place in this city than right here for us to permanently memorialize him. Đấy, bà nói thế. Thế thì đấy là một cái mà mình thấy ngỡ ngàng. Quả nhiên mấy người này họ có một cái tấm lòng và họ không có phân biệt hay cái gì, mà họ thấy rằng đấy là cái trân trọng và mang đến cả một cái thành phố ồn ào như thế, nhưng mà cần có một cái con đường để mọi người tĩnh lại, đến cái con đường đấy và ngước lên nhìn thì phải pháp môn của sư ông là hãy chậm lại. Thì đấy là cái mà mình trân quý được những người đấy. Sau buổi lễ đặt tên đường tại góc đường 109, đông đảo quý thầy cô thuộc tăng đoàn Làng Mai và khách tham dự đã thiền hành từ đường 109 đến Union Theological Seminary số 121 Street and Broadway để dự triển lãm thư pháp và sách, thiền ăn và tiếp nối. Tại đây, chúng tôi đã gặp được và lắng nghe chia sẻ của những người đến tham dự. Họ chia sẻ từ trái tim những cảm xúc đong đầy về thiền sư Thích Nhất Hạnh. What brought me to Thai is the passing of my father, and our heart sometimes needs to be held so much with love when we have loss of our parents. And I am really appreciate feeling in myself when I read "A cloud never dies" that was behind Thai's casket when they carried him with such love. And for me, I love always feeling everyone is with us with joy, that we can take care of our grief for ourselves. For me, it is "A Cloud Never Dies" is my favorite. I live on the Broadway street up in the Bronx. So when I heard that the little piece of Thich Nhat Hanh Way going to be off the Broadway at 109, I just feel like you are arrived, you are home. I am home on Broadway. I am home with Thai. I want to come and be with everyone. So I'm not originally from New York. I came here like Thai for graduate school, and my parents were very angry with me. I'm from a very small town in Minnesota, and I now have my home on Broadway. And so for me, not feeling like you have a home with your original family, sometimes not being very happy with your decisions, I feel like Thai is home. I have arrived, I am home. I want to be with everyone. And it's a very, very happy day. As you know, it is raining and I had no umbrella and I got a little bit wet. But when we were walking under the trees
all together, and it's a little bit green, and the branches of the tree is over everyone. I was like getting wet and getting a little cold, but I'm seeing everyone smile when we would pass the blossoms and the trees having the flowers. And so I just said, you know, even though being in the rain still is a lot of joy. Do you know Thầy working with us? Thầy here right at this present moment. Yeah, Thai is here. Con tên là Vĩ và đây là chồng con Joseph. Dạ. Thì bọn con con là tới từ Boston, còn anh là tới từ California. Thì ba mẹ của con là Phật tử ở bên Việt Nam, rất là hâm mộ thầy Thích Nhất Hạnh. Thì ba mẹ con có gửi cho con về cái làng Mai, thông báo trên làng Mai. Dạ. Thì bọn con mới tới đây từ sáng nay ạ. Khi mà con tới thì con cảm thấy rất là vui khi được giới thiệu về người thầy và rất là về những cái di sản mà thầy để lại cho chồng của con. Dạ, chồng của con là người Philippines, chồng là người đạo Công giáo. Nhưng mà khi mà con về Việt Nam, con có dẫn bạn đi làng Mai, dạ, và bạn có thiền ăn rồi thiền đi, dạ, bạn luyện tập hết và bạn rất là cảm thấy là how you think about the practice? Oh, really peaceful, really mindful. Dạ, bạn rất là thích. Con cảm thấy là thầy quá giỏi đi. Lúc mà con nghe tin thầy mất, con rất là buồn. Dạ, nên là con chưa có bao giờ con được kiểu tận mắt chứng kiến những cái di sản mà thầy để lại ở một chỗ như thế này, nên con cảm thấy rất là hạnh phúc khi con có thể đi được tới đây. Và trong cái câu đố mà thầy có nói trên, nó có một cái câu là I know you are there and I am very happy. Thì con đọc câu đó con khóc luôn, tại vì con nhớ đến ba mẹ con nhớ là cho dù con ở xa nhưng mà ba mẹ lúc nào cũng ở cạnh con và luôn vui vì con biết là con ở đây an toàn, mạnh khỏe. Một cái niềm tự hào Việt Nam trào dâng lên rất là nhiều. Thực sự là một cái dấu ấn, đặc biệt là trong cái thời khắc 50 năm đất nước hết chiến tranh. Chúng ta có một dấu ấn rất là đặc biệt, một tên đường của người Việt Nam vĩ đại ngay tại thành phố New York. Trong buổi lễ đó tôi luôn thấy rất là xúc động. Và đặc biệt hôm nay nếu mà các bạn có theo dõi live á, các bạn thấy nó có một danh từ Việt Nam mà được tất cả mọi người nhắc, từ trong tăng đoàn tới với những người trong trường đại học hoặc là chính quyền, người ta đã chuẩn mực hóa một cái tiếng gọi là thầy. Trong tất cả bài phát biểu, chữ thầy luôn luôn được nhắc đến. Như vậy là có một người Việt Nam đã trở thành một vị thầy vĩ đại mà cả thế giới đang hướng về. Chúng ta tự hào là học trò của thầy, chúng ta tự hào sẽ được đi trên con đường của thầy, và chúng ta tự hào thực hành mỗi hơi thở của mình sẽ có thầy về cùng với mình. Một tự hào Việt Nam. Đường Thích Nhất Hạnh nối liền ngã ba Riverside tới ngã tư Broadway đã có mặt từ những năm 60 ấy, hay đã có thể là từ lâu hơn thế nữa. Đang nối liền tới Mai Sau, về tới Dương Xuân, đi ngang qua Bắc Trong và sẽ tiếp tục biểu hiện đó đây.